Ngày 17 tháng 6, Đức đã công bố video tiến hành chiến dịch truy quét ma túy của nước này vào mùa hè năm 2023. Nhà chức trách cho biết đã thu giữ lượng cocaine kỷ lục trị giá hàng tỷ euro. Phát biểu trong cuộc họp báo tại Berlin, Bộ trưởng Tài chính Đức Christian Lindner cho biết nước này đã tịch thu khoảng 35,5 tấn cocaine từ tháng 4 đến tháng 9 năm 2023. Trong số đó, 24,5 tấn ở cảng Hamburg và khoảng 8 tấn ở Hà Lan. 7 đối tượng bị bắt giữ để điều tra. Cảng Hamburg ở miền Bắc nước này được xem là điểm nóng để vận chuyển ma túy vào châu Âu. Đây là cảng biển lớn nhất ở Đức và thứ ba ở châu Âu với hơn 23.000 container đi qua mỗi ngày.